Hi, all my friend. Welcome to Unbox and Review the Transformers show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến với show Unbox và Review Transformers của mình ngày hôm nay nha. Và hôm nay cái áo của mình như thế nào các bạn? Có hơi màu mè chút xíu không? Nhưng mà nó cũng khá là cùng tông với em này ha. Và bên cạnh mình đây là em TW F01 Status Waco Deluxe Edition đến từ hãng Toy World nha các bạn. Em up lần này là lấy cảm hứng từ cái em up của phần 4 và phần 5 đó các bạn. Thì trước khi mình unbox và review thì mình sẽ nói sơ chút xíu về cái hộp ha. Thì cái cảm quan ban đầu cái hộp này thì mình thấy cũng là in giấy láng và bình thường thôi. Tất nhiên là một số sản phẩm của hãng thứ ba thì họ sẽ không có đầu tư vào cái hộp quá nhiều. Nói chung là ở cái chất lượng chấp nhận được thôi. Thì ở đây mình cũng thấy là được in cái hình em Optimus nè, rồi có các cái chữ thông tin của hãng nè. Ở bên phía này cũng vậy, tuy nhiên là họ sẽ in ngược nha. Rồi bên hông cũng có hình em Optimus luôn. Wow. Và có một chút xíu ở những cái vị trí như thế này là có những cái seal. Những cái seal này là in cái logo của Toy World luôn các bạn. Hai bên đều có seal luôn nha. Bên này cũng có nè. Rồi, ok thì bây giờ mình sẽ unbox nha. Let's go. Wow. Tiếp tục là nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay, em Optimus. Wow. Vừa rồi thì mình đã unbox và để hết tất cả các cái part có trong cái hộp lên trên bàn rồi nha các bạn. Thì ở đây mình sẽ có một cái đế để kiếm nè, một cây kiếm, một cây súng, một khiên, một đầu thay thế, một cái phần dao, hai cái part nhỏ để gắn cái em ốp vào đế và gắn cái phụ kiện lên trên tay đó các bạn. Ở đây mình có 4 cái bàn tay, một cái bay và một cái hỗ trợ bay nữa. Thì ngoài ra còn có thêm một cái cục sạc cho bay nè, một cái điều khiển ha. Rồi, đây là cái sợi dây USB để sạc cho cái base, và đây là cái cục pin để mình nghĩ là thay thế cho cái điều khiển đó các bạn. Rồi, ok thì cái cảm giác unbox thì Toy World đã làm cho mình cảm giác giống như là mình khui một em hàng cao cấp, tại vì nó cũng khá là nhiều phụ kiện. Tuy nhiên những cái phụ kiện này nó như thế nào thì mình sẽ review phần chi tiết cho các bạn xem nhé. Còn bây giờ thì sẽ bắt đầu ngay thôi. Trước khi review mình sẽ có những cái nhận xét về tổng thể. Thì về tổng thể mình sẽ có 3 điểm lưu ý. Cái thứ nhất là về cái tạo hình tỷ lệ, cái thứ hai là về màu sơn, và cái thứ ba là về chi tiết xem có sát phim hay không. Thì về tổng thể đó, mình đã xem lại rất là nhiều lần những cái đoạn xuất hiện của em ốp trong phần 4 và phần 5. Và thậm chí là mình coi những cái bức tượng của Pride One nữa, tại vì những cái đó là những cái thứ sát phim nhất và chân thực theo phim. Thì mình nhận thấy là về tỷ lệ tổng thể của em này có một số cái điểm nó chưa có ok lắm, có nghĩa là nó hơi bị sai tỷ lệ một chút xíu. Các bạn có thể xem một vòng nhé. Đó, cái này là nguyên dạng mình unbox ra, mình chưa có đụng gì vào ha. Mình chỉ mới có chỉnh hai cái giáp vai để cho nó giống phim hơn ha. Rồi, về màu sơn á thì thực sự là Toy World làm khá là tốt.
tại vì những cái chỗ giả battle damage khá là ổn luôn. Mình thấy cái màu sơn thì mình thích nha, những cái vị trí họ làm ổn. Rồi về chi tiết thì cũng rất là nhiều chi tiết nha. Nhất là phần ngực nè, phần ngực họ làm rất là nhiều chi tiết, còn chi tiết có giống phim hay không thì chút xíu nữa mình sẽ phân tích nha. Ở phần chân cũng làm được nè ha. Rồi bây giờ mình sẽ vào review ngay nha. Đầu tiên là về cái phần đầu này, thì cái phần đầu này mình nhận thấy là cái chi tiết làm cũng khá là giống phim. Cái đầu này là cái đầu Nemesis nha các bạn. Bây giờ mình sẽ coi thử cái biên độ đầu như thế nào nha. Cái biên độ đầu thì mình thấy là như thế này, chỉ xoay được qua như thế này và xoay được qua như thế này. Thì ở đây mình nhận thấy không phải là cái khớp tròn mà là một cái khớp gập như thế này. Mình cũng không hiểu tại sao lại làm một cái khớp như thế này, không biết là nó có ảnh hưởng gì đến transform hay không. Tuy nhiên là cái khớp như thế này thì nó bị một cái hạn chế là sẽ không bẻ đầu qua bên phải hoặc qua bên trái được. Đó, nó rất là tiếc một ha. Tại vì cái đầu mà không có nghiêng được thì nó cũng khá là khó để bâu dáng và tạo cái thần thái đó các bạn. Và như thế này thì các bạn thay cái đầu nó rất là khó và dễ gãy nha. Ở đây các bạn coi cái chi tiết khớp bên trong nè. Ở phía bên trong này cái khớp nó đi theo chiều như thế này và cái đầu mình phải giật nó theo chiều này thì nó rất là nguy hiểm và rất là dễ gãy cái chỗ này luôn. Tuy nhiên mình đã nghiên cứu cái cách rồi thì các bạn để ý nha. Rồi ở trong này có một cái khe rãnh. Cái rãnh này nó theo cái đường của cái phần tiếp nối giữa cái đầu và cái phần chỗ này. Thì để ý cái chỗ đó chút xíu. Bây giờ mình sẽ làm như thế này ha. Đầu tiên là các bạn dùng cái ngón cái nè, các bạn dìm thật chặt vào đây. Rồi các ngón còn lại các bạn dìm vào phần thân. Đó, tạo ra một cái phần, giữ cái phần này thật là chắc. Rồi sau đó mình cầm thế này, mình hướng lên trên, mình giật mạnh ra là nó sẽ ra được. Mình sẽ làm thử nha. Đó, thấy chưa? Nó ra rất là nhẹ nhàng. Tuy nhiên là các bạn cũng phải cực kỳ cẩn thận nha. Các bạn xem nè, ở đây nè, đó, nó có một cái vị trí nó lõm vào như thế này nha. Đó, cái đó là cái hướng của cái đầu mình lắp vào đó. Nó sẽ đi theo hai cái khớp nhỏ ở trong cái phần đầu này nè. Đó, các bạn có thấy hai cái miếng nhỏ nó nhô ra không? Đó, mình sẽ đưa theo đúng chiều là nó sẽ xuống. Nó khoét lõm chút xíu chỗ đây để cái phần đó đi xuống được các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ để lại cũng đúng theo cái chiều lực như thế này. Mình ấn xuống. Rồi, là xong. Đó. Tuy nhiên, bây giờ các bạn muốn cái đầu này xoay được 360 độ thì dở lên thế này cũng khó là xoay được, không có xoay được nha. Đó, nhưng mà nó lại lỏng lẻo. Các bạn coi nè, đó, nó lỏng lẻo như thế này nè. Đó, còn khi đưa xuống như thế này thì xoay qua nó có cái phần ở dưới đây nó giữ lại được, nên mình có thể xoay qua và giữ yên cái đầu được. Đó, về cái đầu này thì mình thấy nó cũng hơi kỳ một chút xíu ha, nhất là cái phần khớp tuy nhiên là cái tạo hình thì làm cũng khá là sát phim. Cũng được sơn battle damage khá là ổn. Và cái đầu này cũng không có led nha các bạn, hơi tiếc chút xíu ha. Cả cái đầu thay thế cũng không có led luôn. Tuy nhiên là cái phần mặt này có thể thay đổi được nè. Đầu tiên mình sẽ ngửa lên như thế này, rồi mình cầm phía dưới này, mình đẩy lên ha. Đó, sau đó mình sẽ xoay một cái như thế này, rồi đẩy vô kêu cái kịch nha. Đó, rồi mình sẽ hạ xuống. Đó là mình thay được cái phần mặt ha. Cái phần mặt này là lộ cái phần miệng của em Optimus ra luôn. Đó, các bạn xem nè. Phần mặt này thì mình thấy làm cũng sát phim nè các bạn. Các bạn có thể thấy được cái phần má bên trái là khi mà Optimus bị thôi miên đó, nó biến thành cái màu đỏ. Và để ý một cái chi tiết nhỏ phía trên này, cái phía trên gần cái trán nè, bên trái nó sẽ bị mất cái phần màu xanh và nó đổi vào cái phần màu xám. Thì mình thấy chi tiết này là giống phim nha. Cơ bản là như cái phần đầu là như vậy. Rồi, tiếp tục bây giờ đến cái phần ngực và cái phần hông nè. Về cái phần ngực và hông này thì mình nghĩ là do transform nên không có một cái khớp nào ở đây. Mình không gập tới được, cũng không ngửa ra được. Cái này là một cái hạn chế khá là lớn ha. Cũng không có thể xoay qua bên này được. Mình xoay cái này có nghĩa là mình lắc cái chỗ này thôi chứ nó không có giữ được đâu. Mình đẩy bên này là nó sẽ chạy lại như cũ. Cơ bản là cái phần ngực và cái phần eo này là không có một cái khớp nào có thể có biên độ luôn. Mình cũng không hiểu tại sao nữa. Nếu các bạn xem ảnh và xem trên phim kỹ thì các bạn có thể thấy là hai cái giáp ngực ở đây nè,
nó sẽ to hơn một chút xíu, cái phần này nó nhỏ và cái eo này nó nhỏ. Tuy nhiên trên em này thì cái phần giáp ngực này nó lại nhỏ và những cái phần này thì nó lại to. Đó là về cái phần ngực nha. Tuy nhiên cái chi tiết trên này thì theo bản thân mình thấy thì là mình thấy nó làm đẹp. Nó rất là nhiều chi tiết và được đúc cũng khá là sắc nét luôn và được sơn Pastodemit. Tất nhiên là về tạo hình nó cũng có lấy cảm hứng trong theo cái phim. Những cái vị trí vàng vàng, những cái chỗ này nè, đó, ở giữa đây nè. Đó, các bạn có thể xem nha. Đó, nó cũng cách điệu lại theo phim đó. Và nó làm mình thấy là nhiều chi tiết nha, chứ không ít, nhiều chi tiết. Nhưng mà mình hơi tiếc một chút xíu. Tại vì những cái mảng này á thì mình nghĩ nó không có liên quan tới transform. Những cái này có thể tách ra để transform. Tuy nhiên trên những cái bình diện này nè, những cái diện này nè thì có thể hoàn toàn là mình tạo hình theo sát phim được mà. Tại sao họ không có làm mà họ lại design theo một cái kiểu khác như thế này thì mình cũng thấy hơi tiếc. Tại vì giả sử ở đây họ làm những cái chi tiết mà thô sơ quá thì ok, mình không có gì để nói. Tuy nhiên họ đã làm kỹ đến mức này rồi, mình thấy cái chi tiết làm rất là sắc sảo nha, chứ không có làm sơ sài đâu. Nhưng mà tại sao lại không có làm theo phim ha? Hơi tiếc chút xíu. Giá mà bám sát phim một chút xíu nữa thì ok hơn các bạn ha. Cái phần lưng này mình thấy là ở đây chỉ thấy được 2 cái ống khói thôi. Tuy nhiên mình đã xem cái ảnh của cái xe đó, khi mà transform thành xe thì lại lộ ra 3 cái ống khói, nhưng mà ở đây thì chỉ có 2 cái ống thôi, có nghĩa là nó cũng không có giống phim lắm. Ở đây á, thì 2 cái cánh này thì cũng cố gắng theo phim rồi. Tuy nhiên là trong cái phim á, thì 2 cánh này nó nhỏ hơn và nó đưa lên phía trên một chút xíu nè. Ở đây cái ống khói nó luôn xuống dưới, còn cái này thì nó không có giống lắm. Ở phần lưng này thì mình thấy làm chi tiết cũng khá là tốt, có bắt chước theo cái phim đó. Tuy nhiên là vẫn là một cái design của Toy World chứ không phải là bám theo, mình cũng không hiểu. Ví dụ như đã làm được như thế này rồi thì cứ việc design theo phim thôi, đâu có cái gì đâu mà phải làm một cái chi tiết khá là mới như thế này ha. Mình không biết có phải là do bản quyền hay là cái gì không ha. Rồi, và các bạn xem nhé, trong cái phim á thì ở đây nó có cái phần mông của Optimus nè, còn ở đây là không có một cái part nào luôn. Có thể là do cái cách transform này nên họ không có để được một cái part nào chỗ đây. Thành thử mình nhìn cái phần mông này nó bị lỏng lẻo về cái thiết kế này, nó hơi bị hỏng một chút xíu. Rồi, bây giờ mình sẽ nói tiếp về cái phần tay. Thì ở đây á, mình có một cái phần giáp ở phía trên đó, nó cũng khá là linh hoạt, nó có 2 cái khớp như thế này, có thể xoay được các hướng như thế này. Đó, xoay tới này bị vướng rồi và xoay ra phía sau đó. Ngoài ra thì có thể ngửa lên hoặc gập xuống như thế này nha các bạn. Đó, cái nước sơn thì mình thấy nó sơn cũng không có bóng, nó mờ mờ, và cái decal lửa trên này thì cũng sắc nét, nói chung là ok đó các bạn. Về cái tay này á thì các bạn xem cái biên độ nhé. Đó, như thế này. Cái này không có phải là cái khớp nảy nha các bạn. Tuy nhiên là cái khớp mình thấy khá là cứng cáp, có thể để ở các cái vị trí vẫn giữ được nha, và nó cứng nha. Đó, nó như thế này nè. Và biên độ xoay nè, mình sẽ chỉnh cái này để xem thử biên độ nó xoay như thế nào. Có thể xoay được 360 độ luôn các bạn. Mình sẽ để theo bên hông nè, các bạn xem nha. Đó, và khá là rít, các bạn nghe cái tiếng nó rít không? Đó, nghe nè. Không phải là khớp nảy nhưng mà cũng khá rít thì ok, tạm chấp nhận đi ha. Rồi, ở đây mình sẽ có tiếp một cái khớp chỗ đây. Đó, và nó cứng nha. Các bạn lưu ý khi xoay chỗ này nó cứng, tại vì phần khớp ở phía trong này nè, cái nắp này nè, nó là nhựa thôi chứ không phải là kim loại. Thành thử khi mà các bạn xoay chỗ này mà các bạn không cẩn thận là nó tạo ra 2 cái lực ngược chiều, là thế nào cũng gãy thôi. Thành thử là các bạn giữ cái phần này và xoay, tại vì nó cứng nè. Đó, cái này thì xoay được 360 độ nha. Đó, rồi. Về cái cùi chỏ thì cái cùi chỏ cái biên độ như thế này. Đó, đưa lên được như thế này và đưa xuống được như thế này. Ở đây có một cái mảnh giáp có thể di chuyển được một chút, để khi mà mình gập cái tay lên á, nó che được cái phần phía trong cùi chỏ này để nó đẹp hơn một chút ha.
Rồi, ở đây cái phần khoét lõm này nó cũng giúp cho cái tay có thể gập lên được nhiều hơn. Rồi, và hạ xuống như thế này. Đó, cơ bản là cái khớp cánh tay là như vậy. Thì ở phía dưới này á, cái bàn tay này thì mình có thể xoay được như thế này, 360 độ luôn nha các bạn. Và có thể gập được xuống như thế này. Tuy nhiên là ở đây á, cái tay này không có thể ngửa lên được, hoặc không có thể qua bên này hoặc qua bên này được nha các bạn. Cái đây cũng là một cái điểm khá hạn chế một chút xíu ha. Cái ngón đầu thì nó có thể gập được xuống như thế này. Rồi cái còn 3 ngón còn lại thì nó lại tạo thành một cái khối. Mình không hiểu tại sao Toywood lại làm cái này. Và cái ngón cái cũng không có di chuyển được. Tại sao không có thể làm một cái bàn tay full ngón mà lại làm như thế này thì mình cũng không có hiểu luôn. Tại vì làm một cái bàn tay full ngón thì cũng không có gọi là khó khăn quá. Mình không biết cái này nó có liên quan tới transform không nha. Tuy nhiên cái bàn tay full ngón á, thì mình gặp lại nó cũng gọn y chang như thế này mà. Tại sao không làm ha? Về chi tiết trên cánh tay này á, thì cũng được sơn battle damage. Nó khá là bám theo phim luôn. Đó, nó cũng có cái phần như thế này. Trong phim cũng vậy ha. Rồi phía dưới này thì nó cũng có 3 cái khớp đây nè, 3 cái chi tiết như thế này. Là khi mà em ốp ở trong cái tàu vũ trụ mà em ốp giải thoát cho 3 cái con khủng long đó, thì cầm cái kiếm là xoay mạnh một cái là sẽ biến thành 3 cái chi tiết như thế này. Và cái tỷ lệ của cái phần cánh tay này nó hơi to so với cái chỗ này. Các bạn để ý nha, hai cái chỗ này nó hơi to. Cái tỷ lệ nó hơi to và nó không có sát phim lắm. Rồi, cái phần giáp chỗ này thì cái miếng này họ làm bằng cái cao su dẻo nè các bạn. Chứ không phải là cái nhựa cứng nha. Thì cái này nó cũng sẽ hạn chế được cái phần gãy đó các bạn. Rồi, ở phía dưới này thì mình thấy cũng có cái cặp dây điện nè. Cái là cái phần đặc trưng của cái phần chân luôn. Cũng thấy cũng là giống phim. Rồi, và cũng được sơn battle damage luôn. Về em này thì cái màu sơn mình thấy đẹp nha. Về cái phần chân này á thì mình sẽ xem cái biên độ nó như thế nào ha. Rồi, các bạn coi nha. Đầu tiên là có thể đưa lên được như thế này. Đó, như thế này thôi nha các bạn. Lên nữa là không có lên được nữa, tại vì ở đây nó có một cái port nó bị vướng chỗ này nha. Ngoài ra thì mình sẽ có thể xoay được như thế này. Đó. Và có thể xoay vào được như thế này. Đó. Các bạn xem cái chân này. Ở đây có một cái khớp. Thì cái khớp chỗ này mình thấy nó khá là nhẹ nhàng thôi. Bây giờ tới cái phần đầu gối. Thì đầu gối đó, các bạn thấy không? Nó hơi cứng nha. Đó, mình phải bẻ cũng đó, như thế này. Cái biên độ nó như thế này nè. Đưa ra sau được như thế này. Đó. Tuy nhiên là các bạn xem nè, cái khớp chỗ này nó rất là lỏng nha. Không biết tại sao chỗ này nó lại lỏng như vậy luôn. Nó không giữ được nè. Không biết cái này là do nhân phẩm hay là do cái con hơi hay là do cái thiết kế nó như vậy. Nhưng mà mình thấy nó như vậy. Ở đây nó có hai cái chi tiết khớp. Đầu tiên là một cái khớp ở trong này, các bạn xem nha. Đó. Đó, nó đưa lên. Rồi một cái khớp ở trong này nữa, hai cái khớp nó phối hợp với nhau như thế này. Đó, để nó bâu cái chân được. Đó. Đó, và biên độ nó như thế này nè. Về biên độ của cái chân này thì đó, các bạn xem nè, nó chỉ đẩy ra được như thế này và nó đưa lên trước được tới đây thôi. Đó, mình thấy khá là hạn chế luôn nha. Đó, nó như thế này. Đó, phía sau thì nó không đưa ra được nhiều, tại vì phía sau nó vướng một cái phần giáp đây, ở ngay chỗ này nè, không đẩy ra được nhiều, nó đẩy tới đây thôi. Và cái phía trước thì có thể đá lên được nhiều hơn một chút xíu. Theo mình thấy thì cái biên độ này nó quá là hạn chế luôn các bạn ơi. Rồi, về cái thiết kế của cái phần chân á, thì mình thấy ở đây nó cũng có hai cái phần giáp, nó cũng khá là giống phim. Tuy nhiên hai cái phần giáp bên hông này thì mình thấy không có giống một chút xíu nào. Trong phim á, thì cái này là cái phần giáp màu xanh nhỏ thôi chứ không có lớn như thế này. Còn cái này là nó có cả cái vân lửa luôn, thì cái này nó không có giống phim nha. Có thể cái này là do ảnh hưởng của cái việc transform cái phần đầu xe hay là cái gì đó nè, chắc chắn luôn. Nên là cái này nó không có giống. Rồi, tuy nhiên là cái ở cái phía dưới cái đầu gối và cái phần phía này nè, đó thì mình thấy
tạo hình và làm khá là tốt. Tuy nhiên về cái tỷ lệ thì nó vẫn to, cái phần này nó vẫn to so với cái phần chân dung ha. Cái chi tiết giữa các cái này nè nó làm khá là tốt. Cái này nó sơn Patterdemic nè, từ trên xuống dưới phía này ha. Ở đây có những cái chữ Cybertron, nó bắt chước cũng khá là giống phim đó các bạn. Đó, cái phần chân này thì mình thấy là về chi tiết và màu sơn thì đẹp, tuy nhiên là tỷ lệ nó hơi không ổn chút xíu thôi. Còn cái bên hông nè, đó, cái bên hông này thì nó cũng không có giống lắm, tại vì cái này nó ảnh hưởng tới Transform là chắc rồi. Ở phía sau cũng vậy luôn. Phía sau thì nó cũng có nhắc lại cái chi tiết này, nó cũng giống ha, nhưng mà cái phía dưới này cũng không giống lắm. Tuy nhiên cái phần gót chân thì mình thấy lại cũng là sơn Patterdemic và cũng bắt chước được hơi giống. Thật sự là khó khăn cho hãng, tại vì vừa làm một em Transform được và vừa bám sát chi tiết thì cũng hơi khó. Tuy nhiên hãng nào làm được điều đó thì con hàng ngon thôi các bạn ơi. Rồi mình sẽ nói chút xíu về cái khớp cuối cùng, đó là cái phần khớp bàn chân. Bàn chân của mình thì có thể đẩy ra sau được như thế này và đưa lên trước được như thế này. Đó, tuy nhiên các bạn có thể thấy nè, đó, thấy chưa? Cái chân này, cái khớp nó rất là hơi khác thường so với một số cái hàng mà mình đã làm cho các bạn coi. Các bạn thấy không? Cái khớp như thế này nè, cái khớp như thế này thì cảm giác nó sẽ lỏng lẻo. Mình nghĩ cái này là liên quan tới Transform quá. Chứ cái khớp như thế này thì các bạn coi nè, cái biên độ cũng không ai mà bẻ cái chân như thế này. Đó, họ chỉ lúc lắc nó cho vừa phải thôi. Nó có thể đá lên nhiều nhưng mà nó phải nhìn nó có cái sự hợp lý. Tuy nhiên không ai đá lên như thế này hết. Cái này thì gọi là bung ra luôn rồi, chứ không phải là biên độ nữa ha. Rồi, và khi mà họ làm cái khớp như thế này thì các bạn xem nha, mình không thể nào lắc qua lắc lại được nhiều đâu, dường như là không được luôn. Cái này là mình bẻ cho cái nhựa nó dẻo thôi, do cái nhựa dẻo mình bẻ được thôi chứ không có khớp. Đó, thì cái này tiếp tục là một cái hạn chế trên cái khớp của em này nữa. Đó, hơi tiếc ha. Cái bàn chân này thì tạo hình đẹp quá luôn đó. Mình thấy cái chi tiết Patterdemic và họ làm đúc cũng rất là sắc nét luôn, đi phối hợp với nhau, nó đẹp dày luôn, nhưng mà cái biên độ thì nó lại không có. Quá tiếc ha. Ê, cảm xúc mình không biết là như thế nào nữa, nhưng mà mình đang suy nghĩ là những clip của mình lúc nào cũng có cái phần showing, và mình đang suy nghĩ là phải làm như thế nào để show và pose được những cái dáng của em này, tại vì cái khớp nó hạn chế quá các bạn ơi. Rồi vừa rồi thì mình đã review xong về cái phần chính rồi, thì các bạn có nhận xét như thế nào thì hãy cho mình biết nha. Tuy nhiên là em ấy vẫn còn rất là nhiều cái đồ chơi bên cạnh, thì mình sẽ review tiếp cái chi tiết của những cái đồ chơi đó nha. Thì ở đây mình sẽ có một cái cây kiếm nè các bạn. Cái cây kiếm này thì mình đã xem chi tiết rất là kỹ rồi. Cái kiếm này thì bám rất là sát phim luôn các bạn ơi. Từng những cái chi tiết nhỏ trên này ha, mình coi cái ảnh đó thì làm cũng sát phim đó các bạn. Và cái này thì làm bằng nhựa dẻo nè, các bạn có thể thấy là mình cũng uống được nè, thấy không? Đó nè. Đó, thì mình nghĩ cái này nó cũng sẽ hạn chế cái việc gãy đó. Và trên này cũng được sơn Patterdemic luôn. Cái kiếm này thì mình thấy là làm chi tiết đẹp nha. Cái màu sơn là mình thấy nhìn cảm giác giống như là kim loại luôn đó, chứ không có giống một cái miếng nhựa đâu các bạn. Tiếp theo đó là cái phần khiên. Thì cái phần khiên này thì mình thấy là cái cảm hứng lấy thì từ cái phim phần 4 hơn là phần 5. Cái khiên này giống cái khiên phần 4 hơn nha. Đó, thì những chi tiết này cũng rất là giống nè. Đó, ở phía trên này cũng vậy. Tuy nhiên mình đã soi cũng khá là kỹ rồi ha. Thì các bạn xem nhé. Trong phim cái tỷ lệ giữa cái phần này nè và phần này nè nó khác. Trong phim thì tỷ lệ giữa cái phần chỗ này và chỗ này thì cái chỗ này nó ít hơn, chứ nó không nhiều như thế này. Cái này giống như được stretch ra, nó dài hơn vậy đó. Thành thử cái tỷ lệ này nó khác chút xíu. Ở trong phim thì hai cái chỗ này nó cân đối với nhau hơn. Đó, và trong phim thì ở dưới đây và phía trên này có hai cái chi tiết detail màu vàng nữa. Mình nghĩ hãng có thể là không phải là không làm được y chang phim đâu, nhưng mà mình nghĩ cái này là do sợ dính bản quyền thôi, nên họ phải làm cho khác đi một chút xíu. Chứ tại vì cái khiên này cũng không có khó khăn gì, họ đã làm được tới mức này rồi thì không khó khăn gì để làm một cái khiên y chang hết á. Tuy nhiên là cái này mình nghĩ có thể là do bản quyền nên họ sẽ làm khác đi đôi chút xíu. Đó, và cái phần trên này cũng được sơn Patterdemic. Mình thấy là cái chi tiết rất là đẹp luôn và giả kim loại ổn nha. Rồi, các bạn để ý ở phía dưới này mình có một cái chốt. Đó, và mình sẽ đẩy cái súng lên nè.
Đó, cái siêu trong phần 5 á, thì cái súng nó sẽ ở đây nó sẽ tách ra và cái súng nó chia ra luôn, còn cái súng này thì nó nhỏ hơn và cái này nó tạo hình theo cái siêu phần 4 nha các bạn. Tiếp tục là về cái súng đây, ha ha. Cây súng này thì mình thực sự là mình thấy nó có giá luôn, tuyệt vời, nó rất là đẹp, chi tiết cao. Các bạn xem nha, mình đã so sánh với cái súng của cái tượng Pride One mà làm theo cái phần 4 đó thì y chang luôn, và mình xem trong phim nó cũng giống như vậy đó các bạn. Cái vị trí chỗ này nè, đó giống y xì luôn, tuy nhiên là cái kia nó chi tiết hơn chút xíu ở cái phần này thôi, còn lại là y chang. Và các bạn sẽ để ý một chút xíu về cái màu sơn nha. Trong cái phim và cái tượng đó thì ở phần phía trên này và cái phần này nó là cái màu xanh, ở đây là cái màu xanh nè, và ở đây là cái màu bạc nè, chứ không phải là cái màu như thế này. Thì cái này nó đổi màu chút xíu cho nó khác, còn lại thì cơ bản là mình thấy cái súng này làm sắc nét đẹp, bám theo chi tiết tốt, sơn battle damage cực kỳ ổn luôn. Và cái súng này thì mình nghĩ nó có giá trị rất là cao khi đi với em này, hoặc là mình có thể cho một em khác cầm cũng được. Tiếp tục mình sẽ có thêm một cái này là để mình gắn cái kiếm này lên nè các bạn. Đó, mình đưa xuống như thế này nha, đó, và giữ được cái kiếm. Và cái này ở đây nó có 3 cái phần kim loại này để cái đế nó ổn định và nó chắc hơn, nó đứng được trên mặt bàn, nó không bị lúc lắc hơn. Và cái thiết kế này thì các bạn xem cái phim phần 5 đó, cái hội bàn tròn của 12 hiệp sĩ ngồi chung với nhau đó, thì có cái bàn như thế này nè, là cái này là lấy theo cảm hứng design của cái bàn đó, các bạn nhìn kỹ là sẽ thấy. Và cái này nó được sơn battle damage, nó giả cái phần giống như màu chì vậy đó, mình thấy rất là đẹp, và trên này nó in khắc cắt sắc nét tuyệt vời nha. Cái miếng này thì mình thấy tuyệt vời luôn các bạn ơi. Tiếp tục mình sẽ có một cái phần đầu của em ốp. Cái phần đầu này cũng có thể thay được cái mặt nạ luôn. Đó, các bạn đưa lên như thế này, xoay và ấn nó vô cái kịch rồi đưa xuống. Đó là đổi được cái mặt. Đó. Tuy nhiên là mình thấy không hiểu tại sao Toy World làm cái chi tiết detail chỗ này, ở đây lại sơn một cái màu xanh và ở đây lại có một cái phần mất cái màu xanh đi, giống như bị thôi miên, nhưng mà bị thôi miên thì cái phần này phải là màu đỏ mới đúng. Mình cũng không hiểu tại sao họ làm như vậy. Mình đang suy đoán có thể là cái này là giống như là Ops đang đấu tranh giữa cái bản thân mình và cái sự thôi miên của Wintessa đó các bạn. Đó, chứ cái này thì trong phim không có cái chi tiết giống như vậy nè các bạn ơi. Đó, về tỷ lệ của cái khuôn mặt đó thì mình thấy cũng ổn thôi, tại vì mình so sánh cái tỷ lệ của mặt trong cái phim thì đúng ra thì cái phần này nó phải bè ra hơn một chút xíu nè. Cái mặt này có vẻ bị V-line hơn một chút nha các bạn, nên mình cảm giác nó hơi bị hóp đó, cảm giác mình so sánh mình thấy như vậy đó. Đó, không biết các bạn cảm nhận như thế nào ha. Còn chi tiết thì cũng khá là bám sát phim, được sơn battle damage. Phụ kiện ở đây mình có một cái này để mình lắp khiên và súng kiếm vào em ốp nha. Chút nữa mình sẽ lắp cho các bạn xem. Rồi, ở đây mình có một cái dao nè. Cái dao này cũng được sơn battle damage luôn. Và giả kim loại nha, nhìn nó như là miếng kim loại ha, nhưng mà nó là nhựa thôi. Rồi, tiếp tục là mình sẽ có 2 cái bàn tay như thế này. Rồi, và 2 bàn tay như thế này. Các bạn xem nha. Rồi, mình sẽ để 2 cái bàn tay cho các bạn coi nè. Các bạn xem thử 2 cái bàn tay này nó có khác nhau gì về cái dáng dấp lắm không? Một cái tay thì xòe ra nhiều và một cái tay xòe ra hơi nhiều. Mình không hiểu tại sao lại làm như thế này, tại sao là không có thể làm một cái tư thế nó khác hẳn hoàn toàn mà lại cho những cái cặp tay mà nó hơi giống như thế này, thì mình nghĩ cũng không có cái tác dụng gì mấy. Chưa kể là những cái này không thể nào mà gắn súng hay cầm kiếm hay là đưa vào được nha các bạn. Đó, nó cực kỳ hạn chế luôn. Mình rất là tiếc cái chỗ này. Cái này giống như là cái kiểu bonus cho mình, nhưng mà nó không có tâm vậy đó, kiểu cho khó vậy đó. Chứ giá mà thay vì giả sử nha, nếu là mình có thể lựa chọn được nha, thì thay vì cho mình một cặp tay này thì hãy để cái phần tiền và cái phần công sức đó làm vào cái tay chính của em ốp mà nó có tất cả các khớp, thì mình nghĩ là cái em hàng này nó sẽ tốt hơn nhiều ha. Rất là tiếc, có những cái cần làm thì không làm, nhưng mà những cái không cần làm thì lại làm nhưng mà nó không tới, mình thấy hơi tiếc. Và bây giờ là mình sẽ lắp các cái phụ kiện của em ốp này cho các bạn coi nhé. Ở đây có một cái vị trí như thế này và một cái box nhỏ như thế này nha các bạn.
các bạn gắn vào đây nhé, gắn vào rồi sau đó mình có thể đưa cái kiếm xuống đó, như thế này là em ốp của chúng ta đang đeo kiếm rồi nha. Cái khiên này thì ở phía sau cũng có hai cái khe như thế này, rồi mình sẽ để ý trên đây cũng có hai cái khe trên cánh tay và mình sẽ lắp vào nha. Đó, như vậy ha, như vậy là em ốp của chúng ta đã được mang siêu rồi. Rồi đầu tiên là mình sẽ bẻ cái phần bàn tay này ra ha. Rồi các bạn để ý ở đây có một cái khe ngón cái nè, mình sẽ nhét cái súng vào, nhét sát xuống luôn cho mới đẹp ha. Rồi sau đó mình sẽ bóp cái phần này lại. Đó là cầm tương đối chắc chắn. Và em ốp này là trong cái bàn tay không có một cái khe hay là một cái rãnh gì để mình có thể móc cái súng vào được, nên chỉ có thể cầm như thế này thôi nha các bạn. Về phần bàn tay thì ở đây có một cái khớp cầu, thì các bạn chỉ cần giữ như thế này và rút ra. Rồi mình sẽ nhét cái tay thay thế này vào nha các bạn. Rồi vào rồi, ok. Về cái phần dao thì các bạn để ý nha, ở đây có một cái vị trí như thế này và trên cánh tay nó có hai cái khe ha. Rồi mình sẽ lắp vào đây nha. Đó, như vậy là mình có thể lắp được cái phần dao cho em ốp nha. Nhưng thì mình thấy cái này cũng không có chặt lắm, cảm giác nó hơi lỏng lẻo nè các bạn ha. Tiếp theo những cái phần đồ chơi đi kèm là cái phần bay nha các bạn. Thì cái phần bay này họ cho mình đây là cái cục sạc và một cái dây để sạc cho cái bay này ha. Cái này các bạn có thể dùng cái cục sạc Android các bạn xài cũng được nha. Mình có một cái điều khiển và một cái pin thay thế. Bấm A thì cái phần đèn bên này nó sẽ sáng lên. Rồi bấm nút C thì phần đèn bên này sáng lên, và bấm cái nút B là nó sẽ kích hoạt cái giọng nói nha các bạn. Đó, nó chỉ như vậy thôi. Cái bay này mình thấy cũng khá là ổn. Cái chi tiết làm cái nhựa này thì không có phải là cái nhựa nhìn cảm giác nó quá ngon đâu. Tuy nhiên là cũng chấp nhận được. Có cái phần bay để mình trưng bày cái em ốp của mình lên thì mình thấy cũng là khá rồi. Ở cái phần bay này thì nó có cái cảm ứng. Cái cảm ứng này nó giúp cho mình để lỡ may khi mà lỡ mất cái remote á, thì mình có thể dùng cái cảm ứng được. Thì ở đây các bạn xem nha, ở đây có một cái vị trí ở đây nè. Đó, đối diện với cái vị trí mà gắn cái phần hỗ trợ lên đó, thì mình dùng cái ngón tay mình chạm hết vào đây. Đó, nó sẽ sáng. Chạm vào đây nó sẽ tắt nè. Rồi, tiếp tục bên này cũng vậy. Đó, chạm vào, tắt, chạm vào, sáng, chạm vào, tắt, chạm vào, sáng. Rồi, và ở đây có một cái phần mình sẽ chạm vào ở đây, nó sẽ kích hoạt cái giọng nói. Mình đặt một câu hỏi, tại sao trên cái bay này cái phần tiếng á, nó không có lấy cái phần gọi là giọng nói của em ốp, mà nó lại lấy cái phần tiếng của nhiều nhân vật. Thì mình chỉ có một cái suy luận thôi. Một là họ bỏ vô như vậy thì họ thích họ bỏ vô như vậy thôi. Tuy nhiên mình đang suy luận một cái là có thể là những cái đoạn hội thoại của em ốp và một số em nhân vật khác, thì khi mình bâu dáng em ốp và em nhân vật đó mình bật cái tiếng lên thì giống như là hai nhân vật nó đang đối thoại nhau đó. Mình nghĩ là như vậy đó, thì chứ không, mình nghĩ không có cách nào để lý giải hơn nữa. Mình nghĩ là như vậy, có nghĩa là khi lấy em ốp này bâu với một em khác rồi bật cái đoạn hội thoại đó lên thì nó trùng vô giống như hai nhân vật đang đối thoại. Mình nghĩ vậy thôi. Rồi, ok. Rồi, tiếp tục thì hãng cũng cho mình thêm một cái phần hỗ trợ này nè. Các bạn xem nha. Cái này thì làm mình nhớ đến cái em DLX Shadow Glass Optimus đó. Hôm trước mình có làm video rồi. Đó, ở đây cũng có một cái này, mình có thể tách ra như thế này. Và cái này có thể trượt lên, trượt xuống. Ở đây có một cái chốt nha. Đó. Nè, các bạn đẩy như thế này nè. Đẩy như thế này thì nó sẽ khóa lại, và đẩy xuống này thì nó sẽ trượt được nha. Rồi, khóa lại nè. Đó. Rồi, ở đây cũng có một cái, đây có thể kéo lên này và kéo xuống, kéo lên và kéo xuống. Và đây là một cái part rời. Đó, cái này có thể xoay được như thế này. Đó, các bạn xem nè, xoay như thế này. Và đây có một cái part rời, mình gỡ ra nha. Thì cái part rời này đó là giúp cho gắn vào cái em ốp của mình ha. Rồi mình sẽ lắp vào. Các bạn để ý nhé, ở đây có một cái chốt như thế này nè. Các bạn bật nó xuống như thế này. Đó,
thì cái này nó di chuyển được, và các bạn ấn nó lại thì nó sẽ khóa. Đó, kéo nó thế này thì nó tuột xuống được nha. Rồi, ok, bây giờ mình sẽ lắp cái bay này vào nha. Lắp cái phần này vào nha. Đơn giản thôi, ấn cái này xuống rồi. Đó, rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp cái em ốp vào cái phần này nha. Vừa rồi thì mình đã unbox và review xong em Toy World F01 nha các bạn. Thì mình sẽ tổng hợp lại chút xíu nha. Về em này đó thì khớp biên độ nó khá là hạn chế, nó không có bô được nhiều ha. Rồi, về màu sơn thì mình thấy sơn rất là đẹp luôn. Những cái chi tiết làm khá tốt, sơn Pathodemic cực kỳ tốt luôn nha. Rồi, và về tỷ lệ thì tuy là tỷ lệ nó không có giống phim lắm, nó hơi bị sai lệch một vài chỗ. Tuy nhiên nhìn tổng thể khi mà lên đồ và bô dáng thì mình thấy cũng khá là được. Nói chung là nó có giá trị về trưng bày. Các bạn nhìn một cái dáng mình bô ở đây thì các bạn thấy không, cũng khá là hoành tráng đúng không? Rồi, về phụ kiện thì phụ kiện làm tốt, chi tiết rất là tốt nha. Và ngoài ra còn có một cái điểm nữa thì theo mình nghĩ nha, thì cái này mỗi em hàng nó sẽ có một cái giá trị đối với mỗi người, thì cái này sẽ do cảm nhận của các bạn nữa. Các bạn nghĩ sao thì hãy cho mình biết dưới phần comment. Nếu mà thích thì hãy cho mình một like, một share và một subscribe nhé. Nếu bạn nào chưa có bấm nút chuông thì hãy bấm nút chuông để chờ đợi những video tiếp theo của mình nha. Rồi bây giờ thì vào ngay phần show in nha. Let's go.